Xin chào các bạn. Hôm nay công ty công nghệ ePro Việt Nam xin giới thiệu đến các bạn một sản phẩm còi báo động không dây của hãng Jablotron. Sản phẩm nằm trong bộ báo động chống trộm Jablotron 100 của hãng. Đây là một loại còi báo động với thiết kế chân cắm trực tiếp vào ổ cắm gia dụng và nó sẽ báo không dây về tủ trung tâm Jablotron 100. Về chi tiết của sản phẩm thì chúng ta sẽ mở hộp. Đây là một sản phẩm chính hãng Jablotron, có xuất xứ tại Cộng hòa Séc, châu Âu. Sản phẩm được đánh giá là hàng đầu châu Âu hiện nay. Đầu tiên là chúng ta sẽ có sách hướng dẫn. Tiếp theo là còi báo động. Đây là chiếc còi báo động Jablotron GA162A, được thiết kế có chân cắm trực tiếp vào ổ cắm điện trên tường. Sản phẩm có thiết kế rất là nhỏ gọn, chỉ nhỏ như lòng bàn tay. Mặt trước thì chúng ta có là đèn báo chỉ thị. Thứ hai là khe phát âm thanh, phát chuông đây. Sản phẩm về bộ sản phẩm còi báo động không dây GA162A được thiết kế để phát chuông báo động của hệ thống báo động Jablotron 100. Ngoài ra nó còn được phát các thông báo để mỗi lần kích hoạt các đầu cảm biến nó sẽ phát ra thông báo. Ngoài ra bên trong cái còi báo động này thì chúng ta sẽ có một cái gắn được một cái pin dự phòng ở bên trong đây. Về thông số chi tiết của sản phẩm thì chúng ta sẽ có thiết bị sử dụng nguồn điện 220V 50Hz, dòng điện với công suất là 0,3W đến 1W. Tần số hoạt động của thiết bị này là rơi vào khoảng tầm 868 MHz. Và ngoài ra thì khả năng truyền tín hiệu từ còi báo động này về bộ trung tâm với khoảng cách là 100m. Chúng ta sẽ có tiếng kêu ra, âm lượng của chuông báo động là 90 dB. Sản phẩm này có kích thước là 90 x 64 x 80 mm. Ngoài ra thì với còi báo động của hãng Jablotron này thì nó đã đáp ứng được các tiêu chuẩn về môi trường như tiêu chuẩn EN 50131-1, áp dụng ở các thiết bị trong nhà nói chung. Và nhiệt độ vận hành của nó rơi vào là âm 10 đến 40 độ C. Trên đây là giới thiệu qua về sản phẩm còi báo động không dây GA162A của hãng Jablotron dùng trong hệ thống báo động Jablotron 100. Các bạn lưu ý là với hệ thống báo động Jablotron 100 thì chỉ có tích hợp được với một còi của hãng, ví dụ như còi GA162A, và ngược lại là còi GA162A chỉ sử dụng được cho hệ thống báo động Jablotron 100 chứ không sử dụng được cho các hãng báo động khác. Để được tư vấn kỹ hơn về các sản phẩm báo động của hãng Jablotron và còi báo động thì các bạn vui lòng truy cập website là điện chuyên nghiệp.vn và phố công nghệ.com.vn. Ngoài ra các bạn có thể gọi điện trực tiếp đến số hotline là 0988 803 283. Ngoài ra các bạn cũng đừng quên đăng ký kênh YouTube của chúng tôi
để được theo dõi những video mới nhất về các sản phẩm và hệ thống báo động Zalo Trông. Xin chân thành cảm ơn.